Nếu Tổ quốc hôm nay nhìn từ biển, có một phần máu thịt ở Hoàng Sa. Ngàn năm trước con theo cha xuống biển, mẹ lên rừng thương nhớ mãi Trường Sa. Thương đất nước trên 3.000 hòn đảo, suốt ngàn năm bóng giặc vẫn chập chờn. Hồn dân tộc ngàn năm không chịu khuất, dáng con tàu vẫn hướng mãi ra khơi. Những ngày tháng năm này, hồn dân tộc đang thắp sáng biển đảo Tổ quốc Việt Nam. Màu áo chú bộ đội mới trông là màu xanh, nhiều màu lá.